Học lên trường, một ngôi trường nằm cạnh con đường mòn Hồ Chí Minh huyền thoại. Nơi đây đã nuôi lớn biết bao thế hệ học sinh như chúng em, và đều là trong lòng mỗi chúng em biết bao kỷ niệm đẹp không bao giờ phai của tuổi học trò. Đó là tình bạn vui buồn cùng sẻ chia, là tình thầy trò ấm áp đầy yêu thương. Đến trường, chúng em như được sống trong ngôi nhà thứ hai của mình. Ở đó có tình cảm yêu thương dìu dắt của các thầy, các cô. Các thầy, các cô đã dạy chúng em biết viết. Đó không chỉ là nét chữ đầu tiên, mà nét người cũng bắt đầu từ những nét chữ ấy. Ở dưới mái trường này, chúng em được các thầy, các cô ân cần chăm sóc dạy dỗ. Các cô như những người bạn sẻ chia buồn vui. Các thầy như những người cha luôn dành cho con mình những tình cảm lặng thầm. Dù có lúc bị mắng, bị nhắc nhở, nhưng những lời la mắng ấy là hành trang để chúng em trưởng thành hơn. Những bài toán khó, những bài văn hay, những điệu nhạc vui nhộn, những trò chơi dân gian, những cuộc thi hay những trận đá bóng căng thẳng đến nghẹt thở, tất cả đều là những khoảnh khắc tuyệt vời mà chúng em đã được trải qua. Nơi đây, chúng em còn được sống trong tình cảm ấm áp sẻ chia của bạn bè, cùng học, cùng chơi, để rồi cùng nhau vượt qua những nỗi buồn hay nhân đôi niềm vui. Cũng có lúc giận hờn, cãi cọ, nhưng nó cũng qua nhanh như một cơn gió nhẹ, để rồi nó khiến chúng em trở lại gần nhau hơn. Những bữa cơm trưa đầy đủ bên bếp ăn bán trú, những giấc ngủ trưa ngắn ngủi mà ấm áp, hay những bữa cơm trưa bên hành lang lớp học cùng bạn bè, đều đã khiến chúng em có thêm niềm vui sự ấm áp bên nhau. Em yêu trường em với ba bạn thân và cô giáo nhìn như yêu quê hương, cắp sách đến trường trong muôn vàn yêu thương. Những kỷ niệm đẹp về thầy cô, bạn bè nơi đây. Mái trường tiểu học Linh Trường đã để lại những dấu ấn khó phai trong những năm tháng học trò. Những dấu ấn ấy là hành trang để chúng em trưởng thành hơn trong hành trình tiếp theo của cuộc đời. Cho dù thời gian có trôi qua, nhưng những tình cảm dành cho mái trường thân yêu, dành cho các thầy cô, bạn bè vẫn luôn trong trái tim mỗi đứa em.